Giới thiệu với các anh chị và các bạn một em cốt vợt của Butterfly nhé. Chuẩn made in Japan ạ, dòng Butterfly Bosco Bell ạ. Made in Japan, một trong những dòng cốt vợt mà rất là nổi tiếng cũng như là shop bán rất là chạy. Tem này là tem bạc của Butterfly đấy ạ. Tem còn rất đẹp. Dòng này là dòng mắt ngọc. Mặt thì cũng rất ok nhé. Mặt thì mặt là mặt Yasaka nhé. Mặt Yasaka Magnum. Có xước sát nhưng không đáng kể. Cốt cũ mà xước ít như này là rất ok rồi ạ. Mặt này mặt xịn luôn. Chuẩn Japan nhé. Một mặt là mặt Siom. Siom ạ. Đây Siom đây, Siom Vega nhé. Các anh chị này, anh chị nào lấy cái này thì quá ok luôn. Mặt và cốt đều rất ok ạ. Giá cũng chỉ có 1,9 triệu thôi ạ. Nên là các anh chị ưng thì nhanh tay nhé. Cảm ơn các anh chị và các bạn ạ.